l'échographie pelvienne normale. Ta sẽ làm siêu âm phụ khoa xem vùng đầu bình thường. Alors, en ce qui concerne les modalités d'étude, vous avez, c'est essentiellement une échographie bidimensionnelle, soit avec une voie suspubienne, il faut que la vessie soit semi-pleine, soit par voie endo-vaginale, c'est une vessie vide, il faut que la vessie soit bien vide. Và về cái phương tiện để mà đánh giá cái siêu âm vùng đầu bình thường thì chúng ta có thể có sự các cái phương pháp. Thứ nhất là mình làm siêu âm hai chiều thì có thể siêu âm qua đường bụng với bàng quang đầy và siêu âm qua đường âm đạo với bàng quang rộng. Il y a le mode Doppler qui peut nous aider, soit couleur, soit énergie, dans certaines anomalies vasculaires. Một số trường hợp có bệnh lý mạch máu thì chúng ta sẽ sử dụng siêu âm màu, Doppler màu và Doppler năng lượng để mà đánh giá. Je crois que l'écho 3D en gynéco prend de plus en plus de place. Je pense que pour certaines anomalies, notamment les malformations utérines et même la structure utérine, je crois que c'est de plus en plus intéressant. Siêu âm 3D trong phụ khoa thì thầy nói rằng là càng ngày là vai trò nó thể hiện càng rõ rệt. Vì trong một số cái trường hợp dị dạng, một số trường hợp bệnh lý và một số trường hợp chúng ta cần đánh giá kỹ hơn về ảnh và đến siêu âm 3D thì có thể là siêu âm 3D phụ khoa. Et certaines équipes font de l'hystérosonographie, c'est-à-dire qu'ils font de l'écho en ayant injecté un peu de sérum physiologique dans la cavité utérine. Et je crois que c'est, moi je l'ai fait quand pendant un certain temps, après je fais de l'hystéroscopie, mais je pense que ça apporte aussi quelques éléments, notamment dans les épaisseurs de la muqueuse et en PMA, ça peut être intéressant. Và cái siêu âm mỡ buồng tử cung thì một số cái ekip làm việc họ cũng lựa chọn khá nhiều. Với bản thân thầy thì trước đây một thời gian thầy cũng có làm sau đó sự bơm bụng, sau đó là soi cái buồng tử cung, nhưng mà về sau này thì không làm được đánh giá bằng các phương pháp khác. Alors, sur l'écho bidimensionnel, la voie abdominale première, je crois que ça c'est important, avec une vessie pleine, c'est-à-dire qu'il permet une exploration complète de la cavité abdominopelvienne et d'aller jusque dans les gouttières pariétocoliques. Ça, je crois que c'est important. Và với cái siêu âm lưng bụng khi mà bàng quang đây chúng ta nó cho phép chúng ta đánh giá một cách hoàn chỉnh toàn bộ tổng quan toàn bộ cái vùng bụng chậu, cái khung chậu của cái phụ nữ, và chúng ta có thể kéo dài đánh giá lên tận cái ngách gan, tận cái góc đại tràng để chúng ta đánh giá thêm. Et puis la voie vaginale est complémentaire également avec une vessie vide, mais surtout si l'utérus est rétroversé. Si vous voulez étudier bien l'endomètre, je crois que c'est la voie vaginale. Et puis notamment le cul-de-sac de Douglas et la cloison recto-vaginale dans le cadre des endométrioses. Je pense que la voie vaginale est intéressante et le 3D aussi. Và với trường hợp siêu âm hai chiều thì cái đường bụng chúng ta đánh giá được một cái nhìn tổng quan về cái phần tử cung phần phụ. Riêng cái đường âm đạo nó hỗ trợ rất là nhiều trong phần đánh giá thêm. Thứ nhất là trong trường hợp mà bằng tử cung mà đổ sau hoặc là tử cung gập sau, trường hợp chúng ta cần nghiên cứu chi tiết hơn về nội mạc, hoặc là chúng ta nghiên cứu ở vùng tử cung dubula, ở cái vách của ngách của tràng âm đạo, trong trường hợp mà các cái tổn thương của lạc nội mạc tử cung hoặc là tổn thương của di căn xâm lấn vân, thì chúng ta đánh giá thêm về vùng này qua cái đường âm đạo rất là tốt. Alors, qu'est-ce qu'il faut regarder? Bien sûr, les organes génitaux internes, l'utérus, l'ovaire et les trompes. Vous verrez que dans l'état physiologique, ça ne se voit pas. Il faut regarder le cul-de-sac de Douglas et la cloison recto-vaginale, et ça, c'est pas toujours facile. Mais je crois qu'il ne faut pas se priver de faire en même temps de l'écho un peu abdominal pour voir les gouttières pariétocoliques, voir s'il n'y a pas un épanchement. Et puis les reins, si vous avez les reins de la mère, si vous avez un fibrome sous-séreux du paramètre ou s'il y a une malformation utérine pour voir s'il n'y a pas des malformations rénales associées. Donc voilà, quand on entend échographie pelvienne, il faut faire aussi de l'écho un petit peu abdominal. Et moi, tous les gynécos de la région, je leur avais commandé, avec les radiologues, on avait fait un cours spécifique sur l'écho abdominal pour les gynécos, pour qu'ils sachent reconnaître correctement un rein, correctement un foie, une vésicule,
parce que je crois que c'est important, quitte après à demander un avis, mais c'est important pour la formation. Và như vậy tóm lại trong cái phần mà cái chỉ định của một cái siêu âm vùng đầu á, là chắc chắn là các anh chị phải đánh giá cái cơ quan sinh dục ở phía trong, tức là đánh giá về tử cung, phần phụ, buồng trứng, cái vòi, tử cung thì có cổ và cái thân tử cung. Thứ hai là phải đánh giá cái phần của tử cung đu lao và cái vách trực tràng âm đạo, cái phần đó rất là quan trọng đánh giá trong một số trường hợp tổn thương. Cái phần thứ ba đó là một phần mà thầy nói thêm, tức là ở đấy nên rằng là trong cái siêu âm tử cung phân phụ phải có ít nhất một vài là cách để đánh giá cái phần của cái phần trong ổ bụng, ví dụ ở đây là phần của cái rãnh đại tràng hoặc là rãnh gần thành bụng để đánh giá các cái tổ dịch trong phúc mạc, hoặc là các cái phần của thận cũng như là một số cái vùng phía trên cao hơn nữa để mà đánh giá các cái tổn thương của phần phụ và dạng u xơ dưới thanh mạc hoặc là các cái dị dạng của tử cung. Ở đây thầy nói thêm rằng là thường các chị hay làm siêu âm tử cung phân phụ thì chỉ làm đơn thuần tử cung phân phụ, nhưng mà như vậy là nó không đủ, không có một nhìn tổng quan. Đồng thời đối với các cái nhà mà bác sĩ sản phụ khoa mà làm siêu âm thì nên được học thêm ít nhất là vài các cách để cho biết rằng là như thế nào để đánh gan, thận và các cái tạng trong bụng bình thường để có cái nhìn tổng quan hết, nên nó không có thương. Bien évidemment, vous allez avoir, pour les organes génitaux internes, l'aspect va être différent de la partie du cycle menstruel, notamment l'endomètre, le col et les ovaires, puisque ce qui est important, c'est de savoir si vous êtes dans une phase folliculaire, c'est la première partie du cycle, si vous êtes en période ovulatoire, si vous êtes en phase lutéale, qui est la deuxième partie du cycle. Et quand vous allez avoir vu les aspects échographiques, vous allez pouvoir savoir à quel moment du cycle vous êtes et pouvoir interpréter vos images en fonction du cycle. Và cái điều quan trọng khi chúng ta đánh giá cơ quan sinh dục của phụ nữ ở trong á, thì trong cái vùng tiểu cung là các anh chị sẽ đánh giá cái tử cung phân phụ ở trong cái giai đoạn nào của chu kỳ kinh. Thì chúng ta có 3 cái giai đoạn của chu kỳ kinh, đó là cái pha tăng sinh, cái pha rụng trứng và cái pha hoàn thể. Thì ví dụ như trong cái trường hợp của cái pha tăng sinh thì các anh chị sẽ thấy cái hình thái của cái nội mạc, của trứng, của các thành phần của cơ tử cung nó sẽ có cái hình ảnh để chúng ta bất kỳ thời điểm nào mà khi làm siêu âm chúng ta cũng biết được là bệnh nhân của mình đang ở giai đoạn nào của chu kỳ kinh. Puis bien évidemment, vous avoir un aspect qui va être aussi différent selon l'âge de la patiente. Si on est dans l'enfance et l'adolescence, la période d'activité génitale, ou la ménopause, vous avez des variations qui sont pas très importantes mais qui existent. Và tiếp theo nữa là cái phần mà quan tâm đến các cái biểu hiện nó liên quan, các thay đổi sinh lý là liên quan đến tuổi của bệnh nhân rất là quan trọng. Ví dụ như là hình ảnh của tử cung phân phụ tuổi ở thời trẻ con, hoặc là ở cái giai đoạn mà có cái hoạt động sinh dục, hoặc là giai đoạn mãn kinh thì nó có những cái điểm khác biệt như thế nào. Alors, pour l'utérus, il va falloir répondre à ces questions-là. Quelle est la position de l'utérus? L'aspect des contours utérins, les dimensions de l'utérus et son écostructure en tenant compte du cycle, du corps utérin et du col utérin. Và như vậy thì để đánh giá cái tử cung thì cả đầu tiên chúng ta phải đánh giá được vị trí tư thể, vị trí của tử cung. Thứ hai là cái đường bơ của tử cung nó như thế nào. Thứ ba là kích thước của tử cung, và thứ tư đó là đánh giá về độ hồi âm. Thì trong này á, là nó sẽ thay đổi theo chu kỳ kinh, đồng thời mình phải đánh giá hai phần. Thứ nhất là cái thân, bao gồm cả thân mạc, rồi cơ, rồi nội mạc, rồi cả cái buồng, và cái thứ hai là cái cổ tử cung, là chúng ta có cái ống cổ tử cung và cái lỗ ngoài nó như thế nào. Alors, quelle coupe il faut utiliser? Il y en a surtout deux. La première, c'est la coupe sagittale médiane. Và đây là mặt cắt tính dọc chính giữa. Et sur cette coupe sagittale médiane, vous devez voir à la fois le corps de l'utérus et le col de l'utérus. Đây trên cái mặt cắt tính dọc chính giữa này, các anh chị sẽ đánh giá được rất rõ cái phần thân của cái tử cung và cái phần cổ. Xin lỗi vì bị thiếu cái slide này trong cái. Ça c'est indispensable. Et sur cette coupe sagittale médiane, vous allez avoir la position utérine et vous avez ici un utérus antéversé, puisque le fond utérin regarde en avant.
Và nếu trong trường hợp của cái mặt cắt thì gặp dịch giữa này, nếu những cái phần của phần đáy cổ tử cung, đáy và thân tử cung này nó sẽ cắt về trước thì chúng ta gọi là tử cung đổ trước. Sur le corps de l'utérus, eh bien, vous allez regarder les contours, c'est avec la séreuse. Vous voyez qu'on a des contours, on voit bien les contours. Et la séreuse avec une ligne un peu écogène. Vous allez regarder l'aspect de l'endomètre, qui est en deux. Vous allez regarder la jonction endomètre et myomètre. En 4, l'endomètre. Et en 5, la cavité utérine. Et c'est cet écho médian qu'il va falloir bien individualiser. Ça, c'est la cavité utérine, ça, l'écho médian. Và như vậy các anh chị thấy trên hình ảnh này thì cái phần thanh mạc là số 1 bên ngoài. Phần thứ hai, cái cơ tử cung là nó rất là đông nhất, nó hồi âm là đông nhất. Cái thứ sau, cái thứ ba là hình ảnh của cái gọi là chỗ cung chuyển tiếp giữa cơ và nội mạc. Ba là cung chuyển tiếp giữa cơ và nội mạc. Cái thứ tư là nội mạc tử cung và cái dạng hồi âm này. Và cái số 5 chính là cái buông tử cung, chính là cái đường giữa, cái đường chính giữa của cái thân tử cung. Vous n'avez pas ici. Hein? Et puis au niveau du col, il faudra regarder le canal cervical qui est ici. Ici, c'est l'orifice externe et ici, c'est l'orifice interne. Et puis le cul-de-sac de Douglas qui théoriquement est ici. Si jamais il y a une collection, on la verra. Và đây là cái phần của cái cổ tử cung. Các anh chị sẽ thấy là cái phần lỗ ngoài rồi cái phần ống cổ. Đấy là cái phần đoạn eo, cái lỗ trong của tử cung ở đây, lỗ ngoài của tử cung ở đây. Và nếu như trường hợp có cái tụ dịch của tử cung Douglas thì các anh chị sẽ thấy rất là rõ ở phía sau này. Par contre, vous voyez ici, par exemple, ici sur cette coupe, il y a une petite image anécogène sur la lèvre antérieure du col. Eh bien, c'est tout simplement un kyste de Napote. Và khi các anh chị thấy một cấu trúc dạng nang dịch tròn ở phía trước này, nó rất là đơn giản như vậy thì đấy là những cái nang Napote. Et la deuxième coupe qui est extrêmement importante et incontournable, eh bien, c'est la coupe frontale ou coronale. Voilà, ah oui, mais c'est pas. J'ai peut-être dû. C'est déjà changé. Ah oui, t'as changé. Non, non, d'accord. Alors, vous voyez que là, on va retrouver la même chose. Hein. Au niveau du corps utérin, vous allez avoir les contours et la séreuse. Vous allez voir l'endomètre. Le myomètre, je veux dire. Vous allez voir, et c'est là qu'on voit les ostiums tubaires. Hein, on voit le départ des trompes. Hein. Le halo périphérique ici, qui est la jonction myomètre-endomètre, et ça c'est extrêmement important. Ça c'est l'endomètre, avec la cavité, et la cavité, je veux dire l'endomètre qui est qu'on ne voit pas ici parce que je veux dire il est très fin, et la cavité d'aspect triangulaire qu'on voit ici. Voilà. Et puis sur le canal cervical, eh ben, vous avez le canal cervical ici, c'est une coupe frontale. Và như vậy đến hình ảnh mặt cắt coronal của cái tử cung thì các anh chị sẽ thấy là đấy là cái phần của ngoài cung, bên thanh mạc ở bên ngoài. Cái tiếp theo nữa là phần cơ tử cung nó ở đây, nó một số 2 ở hai bên. Cái tiếp theo là cái số 4 này là cái hình của niêm mạc. Cái phần số 3 là cái phần lỗ của cái voi tử cung, tức là cái lỗ trong cung của cái voi tử cung. Đấy là cái điểm bắt đầu của cái voi tử cung nó đi qua. Và tiếp theo là cái phần buông tử cung là số 6 và cái đấy là số 7 là bắt đầu chúng ta có ống cổ tử cung. Thì với cái hình ảnh này thì các anh chị sẽ thấy là nó chúng ta thấy rất là rõ cái hình thái của cái tử cung trên cái mặt cắt. Et puis la dernière coupe, c'est la coupe transversale qui permet, si vous voulez, d'avoir la position médiane ou latérodéviée, et ça permet de mesurer la largeur de l'utérus. Và trên cái mặt cắt ASEAN thì chúng ta sẽ thấy là cái tử cung mình tử cung là ở vị trí ngay chính giữa hay là nó bị lệch phải lệch trái, cũng như là chúng ta có đó cái chiều rộng của tử cung và cái đánh giá cái cấu trúc của ông. La position de l'utérus, vous avez 3 positions. Về cái tư thế của tử cung chúng ta có antéversé et antéfléchi. Alors quand on parle antéfléchi, c'est-à-dire qu'il y a un angle entre le canal cervical et
la cavité utérine. C'est un angle qui est fermé un peu en avant. Et puis, donc ça, c'est anté-versé et anté-fléchi, parce qu'il y a cet angle-là. Ici, c'est une position intermédiaire. Vous avez ici la cavité utérine, avec ici la lèvre, le col, la partie antérieure, la lèvre antérieure du col, la lèvre postérieure. Et là, vous avez une bascule en arrière de votre utérus. C'est un utérus rétroversé. Et souvent, il faut faire une voie vaginale, après un complémentaire, pour préciser la structure exacte. Và cái tư thế tử cung ấy, chúng ta có 3 tư thế. Thứ nhất là tư thế mà nó cái góc giữa cái buồng tử cung này và cái ống tử cung ấy, ống cổ á, là cái góc này nó hơi nhỏ, nó gập ra trước. Thì các anh chị thấy là cái tư thế mình gọi là đổ trước hoặc là gập trước, là khi cái góc này nó nhỏ. Cái góc này bình thường á. Est-ce que c'est bien estimé environ 120 degrés pour l'intermédiaire? C'est à peu près, c'est à peu près rectiligne si tu veux. Rectiligne? À peu près, tu vois, regarde. Tu vois ici le Tức col, là thầy nói le đấy col est là. là Donc c'est un axe qui est à peu près horizontal. J'ai lu quelque part que cette relance c'était 120 et si ça non, mais ça c'est pour l'antéversion. Oui, Oui, 90 ah c'est oui. l'antéversé, si c'est 120 c'était médiane et Oui. vers là c'était rétroversé. Oui, mais peu de gens l'utilisent, mais on peut faire ça. Tức là ở đấy ra tại cái góc này hơi thẳng này, cho nên có hỏi xí là vì lâu như là mình vận động cả sách có thể là cái góc giữa cái buông và cái ống cổ là 120 là trung gian, còn ở như đi là được gọi là ngã sau. Nhưng mà cái này đương nhiên là tùy thuộc vào cái băng quang là nhiều kiểu ít. Thì đại khái là cái tư thế nó như thế này là được gọi là đổ trước hoặc là gập cái hẳn thì là vào gập trước. Còn cái này là tư thế trung gian, còn cái này là đổ sau hoặc là gập sau, thì tùy cái tư thế cái góc thực sự nó tạo ra. Còn thầy nói thì cái góc nó cũng quan trọng lắm, nó có thể là thẳng như thế này nhưng có thể trong hẳn. Alors, les contours utérins, vous allez regarder, en fait, il faut suivre la ligne de la séreuse en périphérie du myomètre. Donc, vous voyez que là, on dit que les contours utérins sont réguliers. Vous voyez? C'est bien régulier, il n'y a pas de déformation, rien du tout. Par contre, ici, vous voyez les contours utérins, il y a une déformation antérieure. Et après, vous dites que les contours sont irréguliers. Et vous définissez pourquoi c'est une déformation, et tout simplement parce qu'ici, il y a un fibrome sous-séreux. Và trên hình ảnh của cái tử cung thì cái đường bờ tử cung là các anh chị thấy là cái đường thanh mạc là nó phải rất là đều, liên tục với nhau và nó rất là đều. Thì đó là hình ảnh bình thường. Ví dụ như trong trường hợp này các anh chị thấy là cái đường bờ nó bị lôi lên, đầy lôi lên so với cái bờ của tử cung. Thì cái này là do một cái u sơ tử cung này nó đẩy cái lôi cái đường thanh mạc lên. Alors les dimensions, eh bien généralement on mesure dans le plan sagittal longueur et épaisseur utérine et l'épaisseur de l'endomètre, et dans le plan transversal on mesure la largeur utérine. Và để mà đo cái kích thước tử cung á, thì chúng ta sẽ đo cái các số đo theo mặt cắt đứng dòng, chiều dài, chiều ngang, bề dài nội vàng, và đo theo mặt cắt ngang là cái chiều rộng. Voilà, donc sur une coupe longitudinale, on fait longueur et épaisseur. La longueur, c'est du fond utérin à l'orifice externe. Et l'épaisseur, c'est celle qui est la plus large, c'est au niveau du corps utérin. Et la largeur, eh bien, c'est dans une coupe la plus large également, la largeur. Et généralement, on met longueur par épaisseur par largeur. Épaisseur, c'était... Non, ça c'est largeur. 50 c'est largeur et c'est épaisseur. Longueur, largeur et épaisseur. D'accord. Và như vậy thì cái đó kích thước thì các anh chị thấy là trong trường hợp tử cung mà tư thế trung gian như thế này thì mình đo nó chỉ đây là từ đáy tử cung đến cái lỗ ngoài, là đây là chiều dài, và về DAP cái đường kính trước sau là từ đây cho đến đây, và cái này là chiều ngang, thì cái kích thước nó tương ứng là chiều dài
chiều rộng và bề dày là nó sẽ như thế này. Soit vous mettez dimension normale ou dimension augmentée, mais et puis vous mettez les valeurs. Mais c'est pas. Có thể các anh chị sẽ ghi trong một cái quả là cái thực bình thường, cái thực lớn, cái thực nhỏ gì đó, hoặc là chúng ta ghi rõ cái con số ra để cho lâm sàng. Et vous voyez qu'il y a un ordre de grandeur, ça c'est les mensurations qui ont été faites par l'équipe de Tours. Ça c'est Marais et Jacques Lansac qui est décédé l'année dernière, qui était le patron. Et donc voilà, vous avez une idée. Vous voyez, c'est à peu près longueur chez la nullipare et la multipare, enfin, c'est forcément un peu différent. Et chez la femme ménopausée, ça a tendance bien à diminuer aussi. Et c'est un ordre d'idée ici. Nếu như mà các anh chị muốn có một cái khái niệm về cái kích thước của tử cung thì đây là một cái số đo của một cái nhóm ở tour, các tác giả ở tour đã làm và đã thống kê lại. Thì ở các cái vị thanh niên, tức là người phụ nữ mà chưa mang thai lần nào thì có cái kích thước nó tương ứng như thế này, theo chiều dài, chiều dày và chiều rộng. Còn đây là đã mang thai nhiều lần, hoặc là đây là ở người phụ nữ mãn kinh, cái kích thước nó sẽ thay đổi. Alors ensuite, vous allez regarder l'écostructure. Vous voyez que pour le corps utérin, vous allez regarder le myomètre, la cavité et l'endomètre. Et le col, canal cervical, orifice cervical externe, et savoir en fonction de la phase du cycle où vous êtes. Về cái cấu trúc âm của tử cung thì chúng ta sẽ đánh giá là cấu trúc âm của cái phần thân tử cung, bao gồm cơ, buồng và cái nội mạc, cũng như là đánh giá phần cổ, đó là ống cổ cũng như là lỗ ngoài của tử cung. Thì nó sẽ thay đổi sinh lý theo cái chu kỳ kinh, chu kỳ của pha tăng trưởng, pha tăng sinh, rồi pha rộng trứng và cái pha hoàn thể. Alors vous voyez que l'étude du myomètre, c'est normalement homogène. Soit vous mettez myomètre normalement homogène. Và cái hình ảnh của cái cơ tử cung là các anh chị sẽ thấy nó mình sẽ thấy nó đông nhất ở cả cái trước và phía sau, kể cả cái phần đáy. Vous avez ici un myomètre inhomogène. Et vous allez expliquer pourquoi il est inhomogène. Parce qu'ici, il y a un fibrome, et on verra les fibromes après pour localiser. Ici, vous avez une lésion d'adénomiose. Et ici, il y a des structures d'origine vasculaire. Và đây các anh chị sẽ thấy là các cái bất thường của cơ tử cung. Ví dụ như trong trường hợp là cái cơ tử cung nó không đông nhất, có những cái bất thường cốt trụ. Thì ví dụ ở đây là có cái nặng của u sơ, nhân sơ tử cung ở vị trí của cái chỗ này đây. Cái thứ hai chúng ta có một cấu trúc dạng kháng dịch ở trong cơ tử cung, một cái tổn thương của lạc nội mạc trong cơ. Thứ ba là đây chúng ta thấy có cái nặng có thay đổi cái đầu môi âm của cơ tử cung do bệnh lý của mạch máu. Oui, quand c'est vraiment homogène, tout est homogène, ça a la même tonalité ici. Và nó sẽ đồng nhất trong toàn thể. Et ce qui est important, c'est de regarder la cavité utérine. C'est-à-dire, normalement, elle est virtuelle, c'est-à-dire que vous avez un aspect linéaire hyperéchogène, c'est l'interface entre les deux phases de l'endomètre. Ça, cet écho-là, eh bien, c'est la cavité utérine, l'interface. C'est pas l'endomètre, c'est rien. L'endomètre, il est de chaque côté que vous voyez à peine ici. Donc, voie abdominale, voie vaginale, vous voyez que quand on a un doute, eh bien, on peut compléter par une voie vaginale, parce que ça permet de mieux préciser la cavité. Và đánh giá cái buồng tử cung thì các anh chị phải lưu ý rằng nếu như trong trường hợp bình thường không phải gì cả thì đó là một cái con ảo, một cái buồng ảo mà chúng ta phải thấy đó là cái hình ảnh mà cũng giải tăng âm này, đây là siêu âm đường bụng và đây là siêu âm đường âm đạo. Thì đây là hình ảnh của cái gọi là cái bề mặt, cái mặt rãnh giới, cái rãnh giới giữa cái nội mạc phía bên này và nội mạc phía bên kia thì nó tạo lên cái rãnh giới, và cái rãnh giới này nó trên cái hình ảnh, cái cơ chế tạo ảnh của siêu âm nó tạo lên một cái gọi là cái diền, cái giáo diền ở giữa đó, mặt phân cách đó. Thì chúng ta có cái hình ảnh nó tăng âm như thế này, và đó là cái hình ảnh của cái buồng ảo của tử cung. Nếu có bất thường trên hình ảnh của siêu âm đường bụng thì chúng ta phải đánh giá lên trên đường âm đạo để đánh giá rõ. Voyez? Donc, ça c'est important de bien démontrer
avez la cavité utérine virtuelle, il y a un écho-médian hyper-échogène, curviligne, sans déviation. Và các anh chị sẽ thấy là rõ ràng cái vùng tử cung nó được đại diện bởi cái mặt phấn cách đấy giữa đây, nó là nằm ngay chính giữa, và nó phải là một cái đường mà nó cong đều tăng hồi đông. Et puis vous voyez que de part et d'autre de cet échomédian, eh bien on devine un tout petit peu ici l'endomètre qui est en périphérie, qui est à peine visible, parce que ça c'est une première partie de cycle où il y a un endomètre qui est très peu développé. Et il faut que votre échomédian soit strictement sans déviation, parce que sinon ça veut dire que s'il y a une déviation, il y a quelque chose qui gêne, soit c'est un polype, soit c'est une endométriose. Tức là các anh chị bắt buộc là cái đường mặt phấn cách đây nó phải nằm ở chính giữa